Đề tài chữ tu. Tu là trau dồi đức hạnh, sửa bổn tâm chân tánh, cải ác tùng lương, khử tà quy chánh, nghĩa là đổi dữ về lành, bỏ các điều vậy, mà làm theo điều ngay. Con người đồng thọ nhất điểm linh quan của tạo hóa ban cho một cái tánh thiên liêng, tánh ấy vẫn biết khôn ngoan trí hóa đạo đức tinh thần. Nếu không lo trau dồi để cho nó nhiễm lấy vật chất hữu hình lợi danh phú quý, sắc dục tiền tài, làm cho điểm linh quan mờ ám, mà sanh ra các điều tội lỗi. Có câu, ngọc bất trác bất thành khí, ngọc chẳng dồi chẳng nên giống tốt, ngọc ngà là vật quý báu của đời. Nếu không biết cách trau dồi, thành ra một vật vô giá trị, cũng như con người có một tánh lành, mà chẳng hay trọng dưỡng, để cho nó trở nên hung ác, thì gọi là mất nguồn cội. Cho nên bậc nào cũng lo tu hành là điều cần nhất. Có câu, tự thiên tự chí ư thứ dân, nhất thị gia dĩ tu thân vi bổn, nghĩa là, từ ngôi thiên tự xuống tới hàng thứ dân, chỉ dùng sự tu thân, mà làm căn bản. Xem trong thơ truyện các bậc đế vương cũng xuất thân lo việc tu hành, vua Hiên Viên Huỳnh Đế, còn Phế Giang sang quỳ gối 3 phen yết bái Đức Quảng Thành Tử, mà học đạo tiên thiên. Lại nữa, Đức Thích Ca là con một của vua Tịnh Phạn Vương, ngài là Đông Cung Thái Tử, sao chẳng ở núi ngôi vua, mà hưởng nhờ vinh huê phú quý, lại xuất thân hành đạo chịu thiên tân vạn khổ. Ly gia các ái giáo hóa chúng sanh thuyết pháp độ đời, thức tỉnh nhân tâm, cho đặng thoát khỏi sông mê biển khổ. Do nơi công nghiệp ấy ngài mới đắc đạo là Phật tổ, thiên hạ phụng thờ, muôn người sùng bái, có phải là phương tu rất nên quý hóa chăng? Đến như các bậc đế vương, mà còn mộ đạo tu hành thay, huống chi chúng ta nỡ nào mê theo mùi phú quý bạ vinh hoa vẻ cân đai mùi chung đỉnh là điều giả cuộc, mà đành quên hết đạo đức tinh thần, hay sao? Có câu, đức giả bổn giả, tài giả mạt giả. Đạo đức là căn bản, còn tài là ngọn ngành, mà chúng ta lẽ nào bỏ gốc tầm ngọn. Lại có câu, đức thắng tài vi quân tử, sao lại không lo lập đức đặng làm người quân tử, mà lại tranh tài. Phương tu rất có ích cho nhân quần xã hội, bởi có câu, tu kỵ dị an bá tánh, một người tu, mà trong bá tánh thảy đều an cư, ví như một người kia bình nhật, hay trộm cướp gian tham, mà nay biết ăn năn hối ngộ lo việc tu hành, thì trong bá tánh đặng hưởng mọi điều yên tịnh, có phải là phương tu hữu ích chăng? Nếu trong xã hội từ lớn chí nhỏ đều lo việc tu hành, giữ theo luật đạo làm lành lắm dữ, thương yêu thuận hòa cùng nhau, thì xã hội trở nên thái bình, đời mới đặng thuần phong mỹ tục, còn chẳng noi theo đường đạo đức, để tranh đua mạnh hiếp yếu trí lấn ngu, giàu hiếp nghèo, khôn lấn dại, sanh ra các điều ác cảm không kể luân lý can thường, thì chi cho khỏi điều tồi phong bại tục. Có câu, ban hữu đạo tắc trí ban vô đạo tắc nguy, nước nhà có đạo đức, thì dân trở nên hiền lành, được mở mang trí hóa cao thượng. Còn nước không có đạo, thì dân tranh cạnh thù nghịch lẫn nhau, tìm mưu sâu kế độc mà giết hại lẫn nhau, chẳng thương yêu cốt nhục đồng bào, thì kết cuộc nhân sanh phải đi tới con đường tận diệt. Tóm lại, phương châm tu hành đạo đức là một cơ quan bảo tồn nhân loại,